Mộc Miên Thương Nhớ. Tác giả Miên Thảo, giọng đọc Sơn Tùng. Cứ vào tháng 3 là hoa gạo bắt đầu nở. Mới đầu chỉ là những nụ hoa đỏ lấm tấm như những đốm lửa trong gió rét mùa đông. Rồi những nụ hoa lớn dần lên, xòe ra năm cánh to dày. Nhìn từ xa thấy đỏ chói chang như lửa, khiến mùa đông chợt ấm êm đến lạ thường. Khi hoa gạo tàn phai gieo mình xuống lòng đất thì những quả gạo ra đời, bên trong chứa đầy sợi bông xốp. Người ta vẫn thường lấy đem về nhồi vào ruột gối, nhiều người còn dùng nhồi vào chăn bông. Cây gạo ở miền Bắc là hình ảnh của những miền quê nghèo thương nhớ, đẹp một cách bình dị trong yên ả thanh bình. Cứ mỗi năm khi trời se lạnh là anh lại nao nao nhớ về loài hoa đỏ. Ngoài cái tên thân thương mộc mạc, hoa gạo còn có tên gọi là mộc miên của núi rừng biên giới Tây Bắc. Còn với núi rừng Tây Nguyên, hoa gạo cũng được mang một cái tên rất đẹp, ấy là hoa pơ lang. Và dù đứng ở đâu, hoa gạo vẫn đỏ đau đáu, miên man một nỗi niềm. Đã lâu lắm rồi, phải không Mộc Miên? Anh ảo ạt theo những chuyến bay giữa miền Nam Trung Bộ ràn rạt nắng. Ngẫu nhiên một chút gió, một chút se lạnh là một thời ảo ạt đổ về. Ngày đó em rụng vào tôi trong một chiều Hà Nội lạnh cắt ruột, giản đơn tự tin, thông minh dịu dàng và một sức hút lạ lùng. Có một nỗi nhớ bắt đầu từ đó, có một nỗi khắc khoải vừa gào thét vừa thầm lặng đánh thức anh khắc khoải. Một Hà Nội khác hiện lên trong anh, thẳm sâu và luôn phập phồng những cơn bão. Những cơn bão dịu êm lấp lánh ánh bạc, nhưng cũng có khả năng bùng nổ đến xót xa, đến hoang dại. Nó không thờ ơ hời hợt mà neo vào lòng như một vết cắt. Nó đốt lên trong anh một nỗi nhớ, nhớ vô cùng những ngày đông, gió căm căm, lạnh căm căm. Má em căng ra trong cái lạnh mà ấm nồng, mà hồng lên trong gió. Thành phố ngày anh tới là một sự tĩnh lặng và xa lạ vô cùng với thành phố phương Nam của anh. Chỉ vậy thôi, vô tư như gió, nhưng với một trái tim thổn thức, thành phố đã trở nên đa chiều, đa sắc, bí ẩn hơn, thi vị hơn, nồng nàn và lãng mạn đến nao lòng. Này đây, những con phố quen, những rặng hoa và bờ đê hun hút gió, những tán hoa mộc miên đỏ rực chênh vênh trên bờ đê, trong nền trời xám xịt, mưa lây phây ấm nồng. Này đây, những giọt cà phê tí tách và hương cà phê nồng nàn những ngày đông giá rét, những bản nhạc quen. Và một ngày, giữa mùa hoa mộc miên thắp lửa và sụt sùi thương nhớ, mình mất nhau. Vào những ngày ào ạt gió, anh chợt giật mình thảng thốt. Em ở đâu trong miên man những bóng người xa lạ, những quầng sáng vàng vọt và cả tiếng lá xao xác bên đường. Có những lúc cứ thấy thắt ruột lại trước những dự cảm mơ hồ, mong manh như gió. Những cơn gió lang thang hiện hữu đấy, hư vô đấy. Thế rồi bờ đê trước mặt ào ạt gió, những cơn mưa ngọt còn thăm thẳm vô tâm tích đâu đó tận chân trời. Con sông Hồng cuộn chảy cắt đôi nỗi nhớ, không thể trốn chạy nỗi nhớ được, phải quay lại đối diện với nó. Một Hà Nội lại đau đáu trong nỗi nhớ không thể nào gỡ nổi. Mùa này, hoa gạo đang nhoi nhói khắp các triền đê, thắp lên trong anh cả một trời thương nhớ. Mộc Miên ơi!